Hello everyone, my name is THiNK and today I'm going to guide you through the teaching steps for a grammar lesson. And the lesson we are going to look at today is Unit 1, okay, the grammar section on possessive pronouns. Chào các thầy cô, tôi tên là THiNK và hôm nay tôi cùng với các thầy cô sẽ nhìn qua những cái bước giảng cơ bản của một bài ngữ pháp. Và hôm nay bài của chúng ta là bài possessive pronouns. Đây, chúng ta bắt đầu nha. Now, let's look at exercise number 1. We have some sentences, okay? Now, and what I want you to do now is to read the two sentences, and then below that you can have the box. What I want you to do now is to match the words with their references, the words with what they refer to. Okay? Now you have 2 minutes. Okay? Now can somebody read the sentence with it, sentence number 1 and tell me the words together with its reference? You please? Okay? So you can see that we have Joe had problems with his. So we have the pronoun his. His here refers to Joe's heart. Okay? And in the second situation, we have Fonzie was a great friend of mine. So my here refers to Joe's friends. So you see that? All right? Now, if you look at the box below, we have the rule. Okay? I want you to spend 2 minutes reading the rule, and you have to tell me two things for me. Number 1, underline the keywords in the rules. Okay? And number 2, read the 2 examples. After that, I'm going to ask you some questions. Okay? 2 minutes for you. Okay? Now, what do we have? Why do we use possessive pronouns? You can see that we don't want to repeat the words. For example, we have my best friend is a boy, but her best friend is a girl. If we look at this sentence, you can see that best friend and then best friend. We use one word 2 times. We don't want to do that. We don't want to repeat the word best friend, right? So instead of repeating the words, the phrases, then we will say, my best friend is a boy, but hers is a girl. So her here means her best friend. Can you see that? Okay? Right, you clear on that? Now, so can you look at exercise 2 for me? Okay, what do we have to do? Right, so don't worry about the information. Okay, first of all, you have 1 minute to read the text and underline all the possessive pronouns for me. Okay, 1 minute. Okay, right. Okay, right. So if you are done with that, can you quickly share with your friend, the person next to you, how many possessive pronouns you have found? Okay. Alright. Nào các thầy cô thấy là khi tôi giảng cái phần grammar thì ở đây chúng ta theo cái quyển sách này thì chúng ta không có đưa cái rule trước rồi chúng ta giảng sau, mà ở đây chúng ta đưa ra cái ngữ cảnh, cái context, cái example, và sau đó là học viên phải tự work out ra cái rules. Vậy thì các thầy cô thấy là chúng ta cần đưa cho học trò có đủ thời gian, chúng ta cần cho các em có đủ thời gian để các em đọc, các em hiểu, các em nhận ra được cái này. Và một điểm ở đây mà hồi nãy tôi quên nói với các thầy cô là nếu chúng ta nhìn vô trong cái cấu trúc của cái bài grammar lesson này, các thầy cô có nhận dạng được có bao nhiêu phần hay không ạ? Chúng ta thấy từ đầu bài 1 cho tới bài 5, chúng ta có 5 cái activities đúng không ạ? Và các thầy cô có nhận dạng ra được là có bao nhiêu phần không? Để tôi giúp các thầy cô nha. Chúng ta sẽ thấy là nếu chúng ta giảng theo cái bài grammar này, chúng ta sẽ đi theo 3 bước là PPP đúng không ạ? Presentation, Practice và Production. Vậy thì presentation nó nằm ở đâu ạ?
Presentation tính là cái bước chúng ta giới thiệu cái điểm ngữ pháp. Vậy thì nãy giờ nó nằm ở number 1, đúng không ạ? Chúng ta mới vừa làm xong. Và bây giờ chúng ta đang ở cái bước là practice. Và các thầy cô nghĩ cái practice chúng ta sẽ nằm ở đâu ạ? Number 2, number 3 and number 4, đúng không ạ? Ok. Và cái bước production nó đang nằm ở number 5. Vậy chúng ta sẽ xem coi các cái loại activity đó nó khác nhau chỗ nào nha. Now, let's look at exercise number 2. You have compared with your friends. How many possessive pronouns have you found? Okay, we have ours. We have hers. What else? We have mine. Okay, we have theirs, and then we have yours. So we have my, your. Okay, now if you look at the table below that, you see we have two groups. We have the possessive adjectives, my, your, our, their, his, her, and its. Now what I want you to do, you have 1 minute to match the possessive pronouns you have underlined with the possessive adjectives. Okay? 1 minute for you. Okay, done? Now, when you tell me your answer, you also have to tell me what the possessive pronoun refers to. Now, let me do the first one for you. Now, what is the first one that you can see? We have ours, right? So, what do we match ours with? Ours can be matched with our, right? Okay, and so ours here refers to, okay, our pets. That's right. You have to do the same for me, okay? So, go on. First one, my, and then we have mine, okay? And mine here refers to my pets. Okay. Có thể các thầy cô thấy là sao tôi làm cái phần này nó hơi chậm, hoặc là sao tôi mất thời gian mà tôi yêu cầu các bạn học trò phải underline trước rồi mới match. Thì nếu như các thầy cô có một cái lớp mà các bạn học trò khá nhanh hơn thì chúng ta có thể skip cái phần này. Các thầy cô nói là các bạn cứ match đi. Nhưng tôi đang nhắm tới ở cái lớp mà các thầy cô sẽ thấy là học trò hơi chậm. Và như vậy thì chúng ta phải có cái extra support, là chúng ta đi từng bước, là underline những cái từ đó trước, rồi sau đó là chúng ta mới match, rồi sau đó là chúng ta muốn consolidate, nghĩa là confirm là các em đã hiểu được, thì tôi lại kêu các em đó là phải giải thích được my là my pet, ví dụ như vậy. Thì ở đây tôi đang nhắm tới cái học trò chúng ta có thể là yếu hơn chút xíu. Vì trong quá trình chúng ta giảng, chúng ta phải hiểu được là chúng ta có một cái mixed ability class hay không. Nếu là mixed ability thì các thầy cô phải vary những cái activity của mình. Có những cái chúng ta cho học trò giỏi và có những cái chúng ta dành cho học trò yếu hơn một chút xíu nha các thầy cô nha. Okay, together let's work on exercise number 3. Now, you have 10 seconds to read the instruction for me. What do we have to do? Yeah, we have to complete the sentences with one word from the table we have got, okay? Right. So now we have 5 sentences. Now I'm giving you 3 minutes. Use the word from the table, complete the sentences for me, okay? 3 minutes start now. Okay. All right, you done with that? You have now 1 minute to check your answer with the person next to you. Okay, go with your friends. Okay, right. Now I'm going to invite some of you to show us okay, please read the whole sentences, okay? Now number 1, you please. Okay, các thầy cô thấy là trong quá trình mà tôi yêu cầu học trò làm thì trước khi mà kiểm tra cái đáp án thì nó sẽ có những cái bước mà tôi hay cho học trò tôi làm. Thứ nhất là các em phải kiểm tra gọi là double check cái thông tin của mình, cái đáp án của mình với cái người bên cạnh. Tôi có một vài cái lý do. Cái lý do thứ nhất là
các bạn học sinh yếu thông thường á, hay ngại hỏi giáo viên và cũng không có thời gian để cho giáo viên take care hết tất cả mọi đó. Thì các bạn học viên yếu hơn một chút xíu có thể học hỏi từ các bạn giỏi hơn. Ngược lại, các bạn học viên mà khá hơn thì bạn cũng có cái opportunity là show off, nghĩa là tôi có thể làm được cái này thì tôi chỉ cho bạn nè. Thì cũng là một cách để mà mình increase cái motivation. Thì tôi đang làm một cái động thái để gọi là motivation cho cả học viên khá hơn và học viên hơi yếu hơn một chút xíu. Đó là cái lý do thứ nhất. Và cái lý do thứ hai là khi tôi yêu cầu các bạn học viên mà đưa câu trả lời thì các thầy cô thấy là tôi luôn yêu cầu phải đọc câu hoàn chỉnh. Và như vậy thì khi chúng ta đọc câu hoàn chỉnh thì chúng ta có thể tạo điều kiện cho các bạn có cái cơ hội để mà tăng cái fluency, increase the fluency. Nếu mà các thầy cô cứ chấp nhận một cái đáp án là ok, his or her thì dần dần nó thành một cái thói quen, và cái thói quen đó nó vô hình chung nó tạo ra một cái thói quen là xấu, là tôi chỉ cần nói 1-2 từ người ta cũng hiểu. Nhưng mà ở đây đã là lớp 8 rồi các thầy cô. Và chúng ta muốn là các em phải có cái độ trôi chảy khi mở miệng ra nói, là phải nói được câu hoàn chỉnh. Thì đây là một trong những cái bước cơ bản. Nếu chúng ta yêu cầu các bạn phải nói hoàn chỉnh thì khi các bạn nó sẽ thành một cái thói quen tốt cho các bạn học viên. Right, now let's move on to the next exercise. What do we have to do? Yes, they give us one sentence and we have to rewrite the sentences so that we don't have to repeat the words. Now let me do number 1 as an example for you. We have, I think you are holding my coffee. This cup is not your cup. What is repeated? Cup and cup, all right? Now, I don't want to say your cup. What should I say? Yes, this cup is not yours. Okay, we use a possessive pronoun. All right, now you have 2, 3, 4, and 5. You have 4 more sentences. You have 3 minutes to rewrite these sentences for me. Okay, go. All right, are you done? Right, again, quickly, can you check your answer with the person next to you, please? All right. Okay, now, can I ask some of you to go to the board and write the sentences? Okay, write your sentence on the board for me, okay? Now, other people, can you look at the board and help me to check whether your friends has written a correct answer or not? Okay. Right. Ok. Rồi, các thầy cô thấy là bất cứ khi nào tôi yêu cầu học viên phải làm một bài tập thì tôi dành thời gian ở đầu cái hoạt động đó là yêu cầu các em phải đọc cái instruction. Sau đó là tôi phải check xem các em hiểu cái instruction hay không. Nếu lớp chúng ta hơi yếu một chút xíu, chúng ta phải có một cái model, một cái example. Tôi phải làm một cái example. Sau đó các em làm bài xong thì chúng ta vẫn phải có peer check, peer feedback. Rồi sau đó tôi sẽ yêu cầu các bạn đó đưa lên bảng và chúng ta yêu cầu các bạn khác comments. Vậy thì các thầy cô thấy nãy giờ bài tập số 2 nó là control, practice đúng không ạ? Bài tập số 3 nó vẫn là control nhưng mà nó bắt đầu nó thả ra một xíu. Bài tập số 4 là rewriting thì nó bắt đầu nó là guided writing. Nó bắt đầu nó free hơn chút xíu đúng không ạ? Và bây giờ chúng ta sẽ coi như là kết thúc của cái phần practice rồi. Chúng ta có presentation rồi, chúng ta có practice rồi, và chúng ta còn một bước nữa trong cái quá trình dạy grammar là cái phần production. Now we have one more exercise to work on. Now what do we have to do? Read the instruction, please. Yeah, we have to look at 2 school items, 2 school things. And then what do we have to do? We have to write 2 sentences to compare them. But in our sentences, we have to use possessive pronouns. Okay? Now, look at me. Okay? So, this is your notebook. And this is my notebook. So, what can I say?
Both my classmates and I have notebooks. My notebook is blue, but hers is pink. Now tell me, we see hers. Hers refers to, yes, her notebook. But I don't want to repeat it, so I use hers. Okay? Now you have to do the same for me. First, do two things around our class. Second, write two sentences to compare them. And remember, what do you have to use? You have to use possessive pronouns. Okay? Now, you have 3 minutes to write the two sentences for me. Go. Okay? Right. Are you done? Can you exchange your sentences with the person next to you? Okay? Right. And then please help your friends to correct the mistake if there are any of them. You have 2 minutes to check the sentences by your friends. Okay, done? Now, can I have some of you to go to the board? Okay, go to the board and write your sentences here. And some other, please come here and read your sentences to the friends. Okay? Now, one of you go to the board, please. And this person, please come here and read aloud your sentences. Okay. Các thầy cô thấy ở đây, đối với bài 3, bài 4 chúng ta cho viết nhưng mà nó cũng còn là control. Đối với bài 5 này thì các em được tự quyền chọn, nó gọi là free practice hoặc là gọi là production. Ở đây các em phải dùng cái điểm ngữ pháp chúng ta mới vừa học để mà gọi là produce một cái new language, new items or new materials. Ok, vậy thì thầy cô thấy là tôi đã tận dụng và tôi cũng phải vào các bước là chuẩn bị rồi share rồi sau đó là report lại. Và ở đây thì ngoài cái việc là writing thì tôi có yêu cầu các em làm luôn cả phần là một bạn thì writing, một bạn là present lại. Thì chúng ta có quyền kết hợp để làm sao chúng ta tạo điều kiện cho học trò có thể sử dụng được cái ngôn ngữ nhiều hết mức có thể. Thì chúng ta thấy là trong cái bài giảng grammar của mình, các em đó không chỉ là học grammar mà chúng ta có là speaking, chúng ta có cả writing. Ở đây là cái mục tiêu của cuốn sách của mình, nó là một integrated skill teaching. Thầy cô ha. Alright, so thank you very much for your attention. I hope that what I have shared with you today can give you a little bit of an idea of how we can conduct a lesson fruitfully and effectively. And your student will enjoy your class more and they can study better. Okay, so thank you very much again and goodbye.